Bài 2 hướng dẫn cách rập áo cơ bản nữ. Trên tay mình đang là rập áo cơ bản nữ nha. Sẽ bao gồm một nửa thân trước và một nửa thân sau và phần tay. Từ rập này thì chúng ta có thể phát triển nhiều kiểu cách nâng cao hơn nha. Lấy số đo từ bài 1 và chúng ta bắt đầu nha. Chuẩn bị thước giấy, bút, thước, giấy rập và kéo. Trước tiên mình sẽ cắt rập ở thân áo phía trước. Số đo mẫu mình ghi ở trên màn hình. Dài áo bằng số đo -1. Đánh dấu 2 điểm để dễ kẻ vuông góc hơn. Mình ghi thông số vào giấy để các bạn dễ hình dung. Vai bằng số đo chia 2. Hạ cổ bằng cổ chia 6 cộng 1. Vào cổ bằng cổ chia 6 cộng 0.5. Tiếp theo là chiều sâu cổ hay còn gọi là hạ cổ sẽ bằng số đo chia 6 cộng 1. Vẽ vuông góc như hình, nối 2 điểm với nhau và sử dụng thước công để kẻ phần cổ. Từ điểm vai kẻ vuông góc xuống và tính hạ xuôi vai sẽ bằng 1/10 vai. Nối 2 điểm này lại với nhau. Kéo đường này thẳng xuống, bắt đầu tính hạ nứt sẽ bằng 1/2 vòng nứt -1. Từ điểm đó kẻ vuông góc với tà áo. Thì đây chính là vòng ngực của chúng ta. Từ điểm giao nhau vào 3 cm. Nối 2 điểm này lại. Ngang ngực bằng 1/4 ngực cộng 2. Tại cái đường xéo này thì chúng ta sẽ lấy trung điểm. Sau đó nối 2 điểm này lại. Xác định trung điểm của đường vừa nối. Tiếp tục nối trung điểm vào cái góc này. Đây là quy trình để chúng ta vẽ vòng nứt nhá. Thì sử dụng thước công để làm tròn cái vòng nứt. Hạ eo bằng số đo. Sau đó chúng ta vẽ đường ngang eo. Eo sẽ bằng số đo chia 4 cộng với 3 cm. Nối 2 điểm này lại. Phần ngang mông thì chúng ta sẽ tính bằng 1/4 mông cộng 2. Sử dụng thước công để đánh phần eo cho mềm mại hơn. Ở phần eo thì chúng ta sẽ lấy trung điểm. Sau đó kẻ vuông góc. Đánh dấu qua hai bên, mỗi bên là 1.5 cm để tổng cộng là mình có 3 cm nha. Sau đó nối các điểm này lại với nhau thì chúng ta đã có đường bend hay còn gọi là chiếc eo. Phần lai áo xuống 2,5 cm cho 1/2 phần phía trước này. Đó, còn phía sau thì chúng ta sẽ sử dụng thước cong để đánh cong lên. Bước cuối cùng là chúng ta chỉ cần cắt xung quanh. Như vậy là chúng ta đã có rập thân trước rồi nha. Tiếp theo là rập thân sau thì dài áo sẽ bằng số đo cộng 1. Vào cổ bằng 1/6 cổ cộng với 0.5. Hạ cổ ở thân sau chỉ 2 cm. Vẽ tương tự như phần thân trước. Vai bằng số đo chia 2. Hạ xuôi vai bằng 1/10 vai. Sau đó tương tự thì chúng ta cũng thao tác như thân trước nha. Hạ nứt bằng 1/2 nứt cộng 1. Tiếp theo vẽ một đường vuông góc để xác định điểm ngang ngực. Ngực bằng số đo chia 4 cộng 1. Từ điểm giao nhau này chúng ta sẽ vào 2 cm. Nối 2 điểm này lại với nhau. Xác định trung điểm và cách làm tương tự như ở phần thân trước. Hạ eo thân sau bằng số đo, ở đây là 36 cm. Eo bằng 1/4 eo cộng 3. Các thao tác còn lại thì chúng ta làm giống như thân trước nha. Riêng phần ở dưới lai thì chúng ta chỉ cộng 1 cm. Xác định trung điểm của phần eo và vẽ 3 cm làm đường bén nha. Sau đó chúng ta cắt xung quanh. Vậy là chúng ta đã hoàn thành rập thân sau rồi nhé. Trước khi đo phần tay thì chúng ta sẽ đo phần vòng nứt của thân trước và thân sau cộng lại xem được bao nhiêu. Thì ở đây mình đo tổng cộng lại là 40 cm. Tiếp theo chúng ta sẽ cắt phần tay áo. Chiều dài thì bằng số đo cộng 1. Hạ nứt tay bằng 1/10 ngực cộng 3. Ngang tay bằng 1/2 vùng nứt. Cửa tay bằng số đo chia 2. Nối 3 điểm này lại. Đường xiên này là đường xiên vùng nứt thì chúng ta sẽ chia 3 đó nhá. Ở 1/3 đâu thì chúng ta sẽ xuống là 0,5. Đó, chúng ta sẽ vẽ đường cong xuống là 0,5 nha. Rồi còn ở 2/3 còn lại thì chúng ta sẽ lên 1.5 và vẽ đường cong như thế này. Lúc này chúng ta có đo tổng vòng nứt thân trước và thân sau là 40 thì chúng ta có thể kiểm tra lại bằng cách đo cái vòng cung này bằng 1/2 của 40 là đúng nha. Nếu lệch nhau thì chúng ta kiểm tra lại và điều chỉnh một chút. Sau đó chúng ta cắt thì đã có cái phần rập. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.